đã quay trở lại với video của Lan Anh Channel. Thì hôm nay mình sẽ thông báo cho các bạn một thông tin rất là vui luôn. Thì shop mình đã chính thức mở cửa. Thì ở đây không phải là shop của mình, là shop của chị hai mình, là mình chỉ là người quay video clip để giới thiệu review những cái slime cho chị hai mình thôi. Và shop của chị mình tên là Jimmy Moji Shop. Tại vì sao các bạn nghe cũng hơi giống kiểu vừa Hàn Quốc vừa Hàn Quốc mà vừa tiếng Anh đúng không? Đó chính là tại vì chị hai mình á là một người rất là mê K-pop. Thì K-pop là gì? K-pop là những cái nhóm nhạc Hàn Quốc. Thì bên Việt Nam mình cũng có những cái nhóm nhạc Việt Nam thôi, thì bên Hàn Quốc cũng là như vậy. Thì chị hai mình cũng rất thích cái nhóm này là nhóm BTS. Thì các bạn nào biết nhóm BTS thì cũng biết cái tên này đúng không? Thì trước khi các bạn xem video, các bạn hãy nhấn cái like thật mạnh thật to để bắt đầu vô xem video thật vui vẻ nha. Chúc các bạn xem video vui vẻ. Đầu tiên mình có slime này đây. Đây, cái này là chỉ là hàng test thôi nha. Còn mấy cái hũ như dạng này nè, đầy hũ luôn các bạn, chỉ có 10k thôi nha các bạn, đầy hũ luôn. Và đây là màu xanh dương. Cái này là của mình chơi ấy, nên nó cũng khá là dính, vì mình thích chơi dính nha. Đây rất là dẻo luôn. Để mình lấy ra cho các bạn. Đây mình đã lấy ra nè, các bạn hãy nghe tiếng slime nó kêu nha. Rất là dẻo luôn. Cái màu rất là tươi, rất là sáng luôn các bạn. Khá là dính nha, tại mình cho ít hơn dính. Cái tiếng nghe rất là đã tai luôn các bạn. Đây là một cái màu xanh dương, một cái màu xanh lá. Cái tiếng cũng không kém cái slime trước ha các bạn, cũng rất là to. Đây, nghe cũng rất là đã tai và cực kỳ dẻo luôn. Đây mình lấy ra rồi nha, bạn nghe cái tiếng của nó nè. Khi các bạn mua thì slime khi mà vận chuyển nó sẽ bị chảy, thì khi bị chảy thì mình sẽ kèm dung dịch hoặc borax pha với nước cho các bạn ha. Đấy. Và ở đây mình cũng còn 3 màu. Đây mình có một màu hồng này, đấy, một màu tím này và một màu đỏ. Đấy thì cái chất nó cũng giống như vậy thôi, cái chất nó cũng giống như vậy, chỉ là nó khác màu thôi. Thì bên shop mình cũng có butter slime này, slime tuyết và slime mây luôn nha các bạn. Đấy, mình chỉ có 3 màu và rất là nhiều màu nữa. Thì mình sẽ bán nhiều slime hơn cho các bạn. Tại vì mình cũng mới mở shop ấy, thì slime nó cũng hơi ít. Thì chừng nào mà shop mình đã nhiều người biết tới thì mình sẽ làm cho phong phú hơn và đẹp hơn nha. Thì nếu các bạn thích video của mình, hãy cho